Ê-phê-sô chương 1. 에베소서 1장. Phao-lô, theo ý muốn của Đức Chúa Trời, được làm sứ đồ của Đấng Christ Giêsu, kính gửi các thánh đồ tại Ê-phê-sô là những người trung tín trong Đấng Christ Giêsu. 하나님의 뜻으로 그리스도 예수의 사도가 된 나 바울이 에베소에 사는 그리스도 예수를 믿는 성도들에게 이 편지를 씁니다. Cầu xin ân điển và bình an từ Đức Chúa Trời, Cha chúng ta, và từ Chúa là Đức Chúa Giêsu Christ được ban cho anh em. 우리 아버지 하나님과 주 예수 그리스도께서 내려주시는 은혜와 평화가 여러분에게 있기를 빕니다. Chúc tụng Đức Chúa Trời, Cha của Chúa chúng ta, là Đức Chúa Giêsu Christ. Ngài đã ban cho chúng ta trong Đấng Christ mọi phước hạnh thuộc linh ở các nơi trên trời. 우리 주 예수 그리스도의 아버지이신 하나님을 찬양합시다. 하나님께서는 그리스도 안에서 하늘에 속한 온갖 신령한 복을 우리에게 주셨습니다. Ngay cả trước khi sáng thế, Ngài đã chọn chúng ta trong Đấng Christ để chúng ta được thánh hóa và không chỗ chê trách trước mặt Ngài. 하나님은 세상 창조 전에 그리스도 안에서 우리를 택하시고 사랑해 주셔서 하나님 앞에서 거룩하고 흠이 없는 사람이 되게 하셨습니다. Trong tình yêu thương, Ngài đã định sẵn cho chúng ta địa vị làm con nuôi của Ngài bởi Đức Chúa Giêsu Christ theo mục đích tốt đẹp của ý muốn Ngài. 하나님은 하나님의 기뻐하시는 뜻을 따라 예수 그리스도를 통하여 우리를 하나님의 자녀로 삼으시기로 예정하신 것입니다. Để ca ngợi ân điển vinh quang mà Ngài đã ban tặng cho chúng ta trong con yêu dấu của Ngài. 그래서 하나님이 하나님의 사랑하시는 아들 안에서 우리에게 거저 주신 하나님의 영광스러운 은혜를 찬미하게 하셨습니다. Vì trong Đấng Christ, chúng ta được cứu chuộc bởi huyết Ngài, được tha tội theo sự phong phú của ân điển Ngài. 우리는 이 아들 안에서 하나님의 풍성한 은혜를 따라 그의 피로 구속 곧 죄 용서를 받게 되었습니다. Là ân điển mà Ngài ban cho chúng ta một cách dư dật với tất cả sự khôn ngoan thông hiểu. 하나님은 우리에게 모든 지혜와 총명을 넘치게 주셔서 Ngài khiến chúng ta biết được sự mầu nhiệm của ý muốn Ngài theo mục đích tốt đẹp mà Ngài đã định sẵn trong Đấng Christ. 그리스도 안에서 미리 세우신 하나님이 기뻐하시는 뜻을 따라 하나님의 신비한 뜻을 우리에게 알려주셨습니다. Để đến thời viên mãn, theo kế hoạch, Ngài quy tụ muôn vật lại trong Đấng Christ, cả những vật trên trời và dưới đất. 하나님의 계획은 때가 차면 하늘과 땅에 있는 모든 것을 그리스도 안에서 그분을 머리로 하여 통일시키는 것입니다. Cũng trong Ngài, chúng ta được chọn làm người thừa hưởng cơ nghiệp, được định sẵn theo kế hoạch của Đức Chúa Trời, Đấng hoàn thành mọi sự theo mục đích Ngài muốn. 하나님은 그리스도 안에서 우리를 상속자로 삼으셨습니다. 이것은 모든 것을 자기의 원하시는 뜻대로 행하시는 분의 계획에 따라 미리 정해진 일입니다. Để chúng ta, những người đầu tiên đặt hy vọng trong Đấng Christ, ca ngợi vinh quang của Ngài. 그것은 그리스도께 맨 먼저 소망을 둔 우리로 하여금 하나님의 영광을 찬미하는 사람이 되게 하시려는 것이었습니다. Trong Ngài, anh em là người đã nghe lời chân lý, là tin lành mà anh em được cứu rỗi. Cũng trong Ngài, anh em đã tin và được đóng ấn bằng Đức Thánh Linh như lời hứa. 여러분도 그리스도 안에서 진리의 말씀, 곧 여러분을 구원하는 복음을 듣고서 그리스도를 믿었으므로 약속하신 성령의 날인을 받았습니다. Đấng ấy là bảo chứng của cơ nghiệp chúng ta, cho đến khi những người thuộc về Ngài nhận được sự cứu chuộc, để ca ngợi vinh quang của Ngài. 이 성령은 하나님의 소유인 우리가 완전히 구원받을 때까지 우리의 상속의 담보이시며 우리로 하여금 하나님의 영광을 찬미하게 하십니다. Vậy nên, khi tôi nghe về đức tin của anh em trong Chúa là Đức Chúa Giêsu
và tình yêu thương của anh em đối với tất cả thánh đồ. 그러므로 나도 주 예수에 대한 여러분의 믿음과 모든 성도를 향한 사랑을 듣고서 Thì tôi vì anh em không ngừng dâng lời cảm tạ, luôn nhắc đến anh em trong khi cầu nguyện. 여러분을 두고 끊임없이 감사를 드리고 있으며 내 기도 중에 여러분을 기억합니다. Tôi nài xin Đức Chúa Trời của Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ, là Cha vinh quang, ban cho anh em linh của sự khôn ngoan và sự mặc khải để anh em nhận biết Ngài. 우리 주 예수 그리스도의 하나님이신 영광의 아버지께서 지혜와 계시의 영을 여러분에게 주셔서 하나님을 알게 하시고 Tôi cũng xin Ngài soi sáng con mắt của lòng anh em, để anh em biết niềm hy vọng mà Chúa đã gọi anh em đến là gì, sự phong phú của cơ nghiệp vinh quang Ngài trong các thánh đồ là thế nào. 여러분의 마음의 눈을 밝혀주셔서 하나님의 부르심에 속한 소망이 무엇이며 성도들에게 베푸시는 하나님의 영광스러운 상속이 얼마나 풍성한지를 여러분이 알게 되기를 바랍니다. Và đâu là quyền năng vĩ đại, không dò lường được của Ngài đối với chúng ta là những người tin, theo sự tác động của quyền năng siêu việt của Ngài. 또한 믿는 사람들인 우리에게 강한 힘으로 활동하시는 하나님의 능력이 얼마나 엄청나게 큰지를 여러분이 알기 바랍니다. Đó là quyền năng Ngài đã thực hiện trong đấng Christ khi khiến đấng Christ từ cõi chết sống lại và đặt ngồi bên phải Ngài trong các nơi trên trời. 하나님께서는 이 능력을 그리스도 안에 발휘하셔서 그분을 죽은 사람들 가운데서 살리시고 하늘에서 자기의 오른쪽에 앉히셔서 Vượt trên tất cả mọi quyền thống trị, mọi thẩm quyền, mọi thế lực, mọi chủ quyền và mọi danh hiệu, chỉ trong đời này mà cả đời sắp đến nữa. 모든 정권과 권세와 능력과 주권 위에 그리고 이 세상뿐만 아니라 오는 세상에서 일컬을 모든 이름 위에 뛰어나게 하셨습니다. Ngài đã đặt vạn vật dưới chân đấng Christ và lập đấng Christ làm đầu mọi sự vì hội thánh. 하나님께서는 만물을 그리스도의 발 아래 굴복시키시고 그분을 만물 위에 교회의 머리로 삼으셨습니다. Hội thánh là thân thể Ngài, là sự viên mãn của đấng, làm đầy trọn mọi sự trong mọi loài. 교회는 그리스도의 몸이요 만물 안에서 만물을 충만케 하시는 분의 충만함입니다. Ê-phê-sô, chương 2. 에베소서 2장. Anh em đã chết vì những vi phạm và tội lỗi của mình. 여러분도 전에는 허물과 죄로 죽었던 사람들입니다. Là những gì mà anh em đã từng theo đuổi khi sống theo cách của thế gian, thuận theo kẻ cầm quyền trốn không trung, là thần hiện đang hành động trong những con cái không vâng phục. 그때의 여러분은 허물과 죄 가운데서 이 세상의 풍조를 따라 살고 공중의 권세를 잡은 통치자, 곧 지금 불순종의 자식들 가운데서 작용하는 영을 따라 살았습니다. Tất cả chúng ta đều ở trong số này đã có lần sống theo những dục vọng của xác thịt, theo đuổi các đam mê của xác thịt và tâm trí. Như vậy, theo bản chất tự nhiên, chúng ta là con của sự thịnh nộ như mọi người khác. 우리도 모두 전에는 그들 가운데에서 육신의 정욕대로 살고 육신과 마음이 원하는 대로 행했으며 나머지 사람들과 마찬가지로 날 때부터 진노의 자식이었습니다. Nhưng Đức Chúa Trời là đấng giàu lòng thương xót vì yêu chúng ta bằng tình yêu cao cả. 그러나 하나님은 자비가 넘치는 분이셔서 우리를 사랑하신 그 크신 사랑으로 말미암아 Nên ngay khi chúng ta đã chết vì những vi phạm, thì Ngài khiến chúng ta cùng sống với đấng Christ. Ấy là nhờ ân điển mà anh em được cứu. 범죄로 죽은 우리를 그리스도와 함께 살려주셨습니다. 여러분은 은혜로 구원을 얻었습니다. Và trong đấng Christ Jesus, Đức Chúa Trời đã khiến chúng ta đồng sống lại và đồng ngồi với Ngài ở các nơi trên trời.
하나님께서 그리스도 예수 안에서 우리를 그분과 함께 살리시고 하늘에 함께 앉게 하셨습니다. để bày tỏ cho các đời sắp đến, biết sự phong phú vô hạn của ân điển Ngài qua sự nhân từ của Ngài đối với chúng ta trong đấng Christ Jesus. 그것은 하나님께서 그리스도 예수 안에서 우리에게 자비로 베풀어 주신 그 은혜가 얼마나 풍성한지를 장차 올 모든 세대에게 드러내 보이시기 위함입니다. Vì nhờ ân điển, bởi đức tin mà anh em được cứu. Điều này không đến từ anh em, mà là tặng phẩm của Đức Chúa Trời. 여러분은 믿음을 통하여 은혜로 구원을 얻었습니다. 이것은 여러분에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물입니다. Cũng không do việc làm của anh em, để không ai có thể tự hào. 행위에서 난 것이 아닙니다. 그러므로 아무도 자랑할 수 없습니다. Vì chúng ta là công trình của tay Ngài, được tạo dựng trong đấng Christ Jesus để thực hiện những việc lành mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị từ trước để chúng ta làm theo. 우리는 하나님의 작품입니다. 선한 일을 하게 하시려고 하나님께서 그리스도 예수 안에서 우리를 만드셨습니다. 하나님께서 이렇게 미리 준비하신 것은 우리가 선한 일을 하며 살아가게 하시려는 것입니다. Vậy hãy nhớ lại rằng, trước kia anh em là dân ngoại, theo phần xác, bị những kẻ tự xưng là người được cắt bì trong thân xác, bởi tay con người, gọi anh em là kẻ không cắt bì. 그러므로 여러분은 지난 날에 육신으로는 이방 사람이었다는 사실을 명심하십시오. 손으로 육체에 행한 할례를 받은 사람이라고 뽐내는 이른바 할례자들에게 여러분은 무할례자들이라고 불리며 따돌림을 당했습니다. Cũng hãy nhớ lúc ấy, ở trần gian này, anh em không có đấng Christ, không có quyền công dân Israel, xa lạ đối với giao ước của lời hứa, không có hy vọng, không có Đức Chúa Trời. 그때 여러분은 그리스도와 상관이 없었고 이스라엘 공동체에서 제외되어서 약속의 언약과 무관한 외인으로서 세상에서 아무 소망이 없이 하나님도 없이 살았습니다. Nhưng trong đấng Christ Jesus, anh em là người trước kia xa cách, bây giờ đã được gần gũi nhờ huyết của đấng Christ. 여러분이 전에는 하나님에게서 멀리 떨어져 있었는데 이제는 그리스도 예수 안에서 그분의 피로 하나님께 가까워졌습니다. Vì Ngài là sự bình an của chúng ta, Ngài đã kết hợp cả hai nhóm thành một, phá đổ bức tường ngăn cách, vốn gây thù địch. 그리스도는 우리의 평화이십니다. 그리스도께서는 유대 사람과 이방 사람이 양쪽으로 갈라져 있는 것을 하나로 만드신 분이십니다. 그분은 유대 사람과 이방 사람 사이를 가르는 담을 자기 몸으로 허무셔서 원수된 것을 없애시고 Qua thân xác mình, Ngài đã hủy bỏ luật pháp với các điều răn và quy tắc, để từ hai nhóm, Ngài tạo dựng thành một nhân loại mới trong chính Ngài. Như vậy, sự bình an được thực hiện. 여러 가지 조문으로 된 계명의 율법을 피하셨습니다. 그분은 이 둘을 자기 안에서 하나의 새 사람으로 만들어서 평화를 이루시고 Và qua thập tự giá, Ngài hòa giải cả hai cho Đức Chúa Trời trong một thân thể. Bằng cách đó, sự thù địch bị tiêu diệt. 원수된 것을 십자가로 소멸하시고 이 둘을 한 몸으로 만드셔서 하나님과 화해시키셨습니다. Vậy, Ngài đã đến giao giảng bình an cho anh em, là những người ở xa, và bình an cho những người ở gần. 그분은 오셔서 멀리 떨어져 있는 여러분에게 평화를 전하셨으며 가까이 있는 사람들에게도 평화를 전하셨습니다. Vì nhờ Ngài mà cả hai nhóm chúng ta đều có thể đến với Đức Chúa Cha trong một thánh linh. 이방 사람과 유대 사람 양쪽 모두 그리스도를 통하여 한 성령 안에서 아버지께 나아가게 되었습니다. Như vậy, anh em không còn là người xa lạ hoặc là người tạm trú nữa, nhưng là người đồng hương với các thánh đồ và là thành viên trong gia đình của Đức Chúa Trời. 그러므로 이제부터 여러분은 외국 사람이나 나그네가 아니요
성도들과 함께 시민이며 하나님의 가족입니다. Anh em được xây dựng trên nền của các sứ đồ và các nhà tiên tri mà chính đấng Christ Jesus là đá góc nhà. 여러분은 사도들과 예언자들이 놓은 기초 위에 세워진 건물이며 그리스도 예수가 그 모퉁이 돌이 되십니다. Trong Ngài, cả ngôi nhà được kết hợp với nhau và trở thành một đền thờ thánh trong Chúa. 그리스도 안에서 건물 전체가 서로 연결되어서 주님 안에서 자라서 성전이 됩니다. Trong Ngài, anh em cũng được xây dựng chung vào nhà đó để trở nên nơi ngự của Đức Chúa Trời trong Thánh Linh. 그리스도 안에서 여러분도 함께 세워져서 하나님이 성령으로 거하실 처소가 됩니다. Ê-phê-sô chương 3. 에베소서 3장. Bởi lý do đó mà tôi, Phao-lô, làm tù nhân của đấng Christ Jesus vì cớ anh em là những người ngoại. 그러므로 이방 사람 여러분을 위하여 그리스도 예수의 일로 갇힌 몸이 된 나 바울이 말합니다. Chắc hẳn anh em đã nghe rằng việc quản trị ân điển của Đức Chúa Trời đã ủy thác cho tôi để lo cho anh em. 하나님께서 여러분을 위하여 일하도록 나에게 이 직분을 은혜로 주셨다는 것을 여러분은 이미 들었을 줄 압니다. Và Ngài đã mặc khải cho tôi biết lễ mầu nhiệm như thế nào, như tôi đã viết vắn tắt cho anh em. 하나님께서는 나에게 그 비밀을 계시로 알려주셨습니다. 그것은 내가 이미 간략하게 적은 바와 같습니다. Khi đọc đến điều đó, anh em có thể nhận thức được sự hiểu biết của tôi về mầu nhiệm của đấng Christ. 여러분이 그것을 읽어보면 내가 그리스도의 비밀을 어떻게 이해하고 있는지를 알게 될 것입니다. Là điều chưa từng tiết lộ cho con cái loài người trong các thế hệ trước, nhưng bây giờ được Thánh Linh bày tỏ cho các sứ đồ thánh và các nhà tiên tri của Ngài. 지나간 다른 세대에서는 하나님께서 그 비밀을 사람의 아들들에게 알려주지 아니하셨는데 지금은 그분의 거룩한 사도들과 예언자들에게 성령으로 계시하여 주셨습니다. Sự mầu nhiệm đó là nhờ tin lành, dân ngoại được trở nên những người thừa kế, những chi thể của cùng một thân và những người cùng chia sẻ lời hứa trong đấng Christ Jesus. 그 비밀의 내용인즉 이방 사람들이 복음을 통하여 그리스도 예수 안에서 유대 사람들과 공동 상속자가 되고 함께 한 몸이 되고 약속을 함께 가지는 자가 되는 것입니다. Tôi được trở nên người phục vụ tin lành bởi quà tặng ân điển của Đức Chúa Trời ban cho tôi qua sự vận hành của quyền năng Ngài. 나는 이 복음을 섬기는 일꾼이 되었습니다. 내가 이렇게 된 것은 하나님께서 그분의 능력이 작용하는 대로 나에게 주신 그분의 은혜의 선물을 따른 것입니다. Dù tôi là người hèn mọn nhất trong tất cả các thánh đồ, ân điển ấy cũng được ban cho tôi để rao giảng cho dân ngoại sự phong phú vô hạn của đấng Christ. 하나님께서 모든 성도 가운데서 지극히 작은 자보다 더 작은 나에게 이 은혜를 주셔서 그리스도의 헤아릴 수 없는 부요함을 이방 사람들에게 전하게 하시고 Và bày tỏ cho mọi người thấy kế hoạch mầu nhiệm đã được giữ kín qua các thời đại trong Đức Chúa Trời, đấng tạo dựng muôn vật. 만물을 창조하신 하나님 안에 영원 전부터 감추어져 있는 비밀의 계획이 무엇인지를 모두에게 밝히게 하셨습니다. Bây giờ qua hội thánh, sự khôn ngoan vô hạn của Đức Chúa Trời được bày tỏ cho những kẻ thống lĩnh, những quyền lực trong các nơi trên trời. 그것은 이제 교회를 통하여 하늘에 있는 통치자들과 권세자들에게 하나님의 갖가지 지혜를 알리시려는 것입니다. Theo mục đích đời đời mà Ngài đã hoàn tất trong đấng Christ Jesus, Chúa chúng ta. 이 일은 하나님께서 우리 주 그리스도 예수 안에서 성취하신 영원한 뜻을 따른 것입니다. Trong Ngài và nhờ đức tin nơi Ngài, chúng ta dạn dĩ và tự tin mà đến gần Đức Chúa Trời. 우리는 그리스도를 믿음으로써 그분 안에서 확신을 가지고 담대하게 하나님께 나아갑니다.
Cho nên, tôi xin anh em chớ ngã lòng, vì những hoạn nạn tôi đang chịu vì anh em. Đó chính là vinh quang của anh em. 그러므로 여러분을 위하여 당하는 나의 환난을 보고서 여러분이 낙심하는 일이 없기를 바랍니다. 내가 당하는 환난은 여러분에게는 영광이 됩니다. Vì lý do này, tôi quỳ gối trước mặt cha. 그러므로 나는 아버지께 무릎을 꿇고 빕니다. Nhờ Ngài mà mọi gia đình trên trời, dưới đất được đặt tên. 아버지께서는 하늘과 땅에 있는 각 족속에게 이름을 붙여주신 분이십니다. Tôi cầu xin Ngài, tùy sự phong phú của vinh quang Ngài, ban cho anh em năng lực bởi Thánh Linh Ngài, để con người bên trong của anh em trở nên mạnh mẽ. 아버지께서 그분의 영광의 풍성하심을 따라 그분의 성령을 통하여 여러분의 속사람을 능력으로 강건하게 하여 주시고 Và bởi đức tin, Đấng Christ ngự trong lòng anh em, tôi cũng cầu nguyện để anh em đâm rễ và vững lập trong tình yêu thương. 믿음으로 말미암아 그리스도를 여러분의 마음속에 머물러 계시게 하여 주시기를 빕니다. 여러분이 사랑 속에 뿌리를 받고 털을 잡아서 Để cùng với tất cả các thánh đồ, anh em có thể thấu hiểu chiều rộng, chiều dài, chiều cao, chiều sâu của tình yêu ấy. 모든 성도와 함께 여러분이 그리스도의 사랑의 너비와 길이와 높이와 깊이가 어떠한지를 깨달을 수 있게 되고 Và biết được tình yêu của Đấng Christ là tình yêu vượt quá mọi sự hiểu biết, để anh em được đầy dẫy mọi sự sung mãn của Đức Chúa Trời. 지식을 초월하는 그리스도의 사랑을 알게 되기를 빕니다. 그리하여 하나님의 온갖 충만하심으로 여러분이 충만하여지기를 바랍니다. Đức Chúa Trời là Đấng hành động trong chúng ta bằng quyền năng Ngài, có thể làm trội hơn bội phần mọi điều chúng ta cầu xin hoặc suy tưởng. 우리 가운데서 일하시는 능력을 따라 우리가 구하거나 생각하는 것 이상으로 더욱 넘치게 주실 수 있는 분에게 Nguyện Ngài được tôn vinh trong hội thánh và trong Đấng Christ Jesus trải qua mọi thế hệ, cho đến đời đời vô cùng. Amen. 교회 안에서와 그리스도 예수 안에서 영광이 대대로 영원 무궁하도록 있기를 빕니다. 아멘. Ê-phê-sô chương 4. 에베소서 4장. Vậy là một tù nhân trong Chúa, tôi nài khuyên anh em, hãy sống một đời sống xứng đáng với sự kêu gọi mà Chúa đã kêu gọi anh em. 그러므로 주님 안에서 갇힌 몸이 된 내가 여러분에게 권합니다. 여러분은 부르심을 받았으니 그 부르심에 합당하게 살아가십시오. Phải hết sức khiêm nhu, mềm mại và nhẫn nhục, hãy chịu đựng lẫn nhau trong tình yêu thương. 겸손함과 온유함으로 깍듯이 대하십시오. 오래 참음으로써 사랑으로 서로 용납하십시오. Cố gắng duy trì sự hiệp nhất của Thánh Linh bằng sợi dây hòa bình. 성령이 여러분을 평화의 띠로 묶어서 하나가 되게 해주신 것을 힘써 지키십시오. Chỉ có một thân thể, một Thánh Linh, cũng như anh em đã được kêu gọi đến cùng một hy vọng. 그리스도의 몸도 하나요, 성령도 하나입니다. 이와 같이 여러분도 부르심을 받았을 때에 그 부르심의 목표인 소망도 하나였습니다. Chỉ có một Chúa, một đức tin, một báp têm. 주님도 한 분이시요, 믿음도 하나요, 세례도 하나요. Chỉ có một Đức Chúa Trời, Cha của mọi người, Ngài ở trên mọi người, giữa mọi người và trong mọi người. 하나님도 한 분이십니다. 하나님은 모든 것의 아버지시요, 모든 것 위에 계시고, 모든 것을 통하여 계시고, 모든 것 안에 계시는 분이십니다. Nhưng ân điển đã được ban cho mỗi người chúng ta theo mức độ ban phát của Đấng Christ. 그러나 하나님께서는 우리 각 사람에게 그리스도께서 나누어 주시는 선물의 분량을 따라서 은혜를 주셨습니다. Vì vậy, có lời đã chép, Ngài đã lên nơi cao, dẫn theo muôn vàn kẻ bị tù đày, và ban các ân tứ cho loài người. 그러므로 성경에 이르시기를
그분은 높은 곳으로 올라가셔서 포로를 사로잡으시고 사람들에게 선물을 나누어 주셨다 합니다. Khi nói Ngài đã lên thì có nghĩa gì? Nếu không phải là Ngài đã xuống trong các vùng thấp hơn ở dưới đất sao? 그런데 그분이 올라가셨다고 하는 것은 먼저 그분이 땅의 낮은 곳으로 내려오셨다는 것을 말하는 것이 아니고 무엇이겠습니까? Đấng đã xuống, tức là đấng đã lên trên tất cả các tầng trời để làm đầy dẫy mọi sự. 내려오셨던 그분은 만물을 충만하게 하시려고 하늘의 가장 높은 데로 올라가신 바로 그분이십니다. Chính Ngài đã ban cho một số người làm sứ đồ, một số người làm nhà tiên tri, một số người khác làm nhà truyền giảng tin lành, và một số người khác nữa là mục sư và giáo sư. 그분이 어떤 사람은 사도로, 어떤 사람은 예언자로, 어떤 사람은 복음 전도자로, 또 어떤 사람은 목사와 교사로 삼으셨습니다. Để các thánh đồ được trang bị cho công tác phục vụ và xây dựng thân thể đấng Christ. 그것은 성도들을 준비시켜서 봉사의 일을 하게 하고 그리스도의 몸을 세우게 하려고 하는 것입니다. Cho đến khi tất cả chúng ta đều đạt đến sự hiệp nhất trong đức tin và trong sự hiểu biết con Đức Chúa Trời, để trở nên người trưởng thành, đạt đến tầm vóc đầy trọn của đấng Christ. 그리하여 우리 모두가 하나님의 아들을 믿는 일과 아는 일에 하나가 되고 온전한 사람이 되어서 그리스도의 충만하심의 경지에까지 다다르게 됩니다. Như vậy, chúng ta sẽ không còn là trẻ con, bị ruồi rập và quấn theo luồng gió học thuyết bởi sự xảo quyệt của con người và những mánh khóe lừa dối của họ. 우리는 이 이상 더 어린 아이로 있어서는 안 됩니다. 우리는 인간의 속임수나 강교한 술수에 빠져서 온갖 교훈의 풍조에 흔들리거나 이리저리 밀려다니지 말아야 합니다. Nhưng Ngài muốn chúng ta nói ra sự thật trong tình yêu thương để chúng ta được tăng trưởng trong mọi phương diện hướng đến đấng Christ là đầu. 우리는 사랑으로 진리를 말하고 살면서 모든 면에서 자라나서 머리가 되시는 그리스도에게까지 다다라야 합니다. Nhờ Ngài mà cả thân thể kết hợp và gắn chặt với nhau bởi những dây liên kết hỗ trợ. Khi mỗi phần hoạt động một cách thích hợp thì thân thể được tăng trưởng, tự gây dựng trong tình yêu thương. 온 몸은 머리이신 그리스도께 속해 있으며 몸에 갖추어져 있는 각 마디를 통하여 연결되고 결합됩니다. 각 지체가 그 맡은 분량대로 활동함을 따라 몸이 자라나며 사랑 안에서 몸이 건설됩니다. Vậy trong Chúa, tôi nói và khuyên nài anh em, đừng tiếp tục sống như người ngoại nữa, vì họ sống theo ý tưởng hư không của mình. 그러므로 나는 주님 안에서 간곡히 권고합니다. 이제부터 여러분은 이방 사람들이 허망한 생각으로 살아가는 것과 같이 살아가지 마십시오. Tâm trí họ tối tăm, xa lạ với sự sống của Đức Chúa Trời, vì sự ngu muội ngự trị trong họ và lòng họ chai cứng. 그들은 자기들 속에 있는 무지와 자기들의 마음의 완고함 때문에 지각이 어두워지고 하나님의 생명에서 떠나 있습니다. Họ đã mất cả ý thức, buông mình trong trụy lạc, tham muốn làm mọi thứ ô uế. 그들은 수치의 감각을 잃고 자기들의 몸을 방탕에 내맡기고 탐욕을 부리며 모든 더러운 일을 합니다. Nhưng đó không phải là những gì anh em học từ đấng Christ. 그러나 여러분은 그리스도를 그렇게 배우지는 않았습니다. Vì anh em đã nghe về Ngài và được dạy dỗ trong Ngài, đúng như chân lý trong Đức Chúa Giêsu. 여러분이 예수 안에 있는 진리대로 그분에 관해서 듣고 또 그분 안에서 가르침을 받았으면 Vậy, anh em hãy lột bỏ người cũ, thuộc về lối sống ngày trước, vốn bị hư hỏng bởi những ham muốn dối trá. 여러분은 지난날의 생활 방식대로 허망한 욕정을 따라 살다가 썩어 없어질 그 옛사람을 벗어버리고 Nhờ Thánh Linh đổi mới tâm trí anh em 마음의 영을 새롭게 하여 và mặc lấy người mới
là người được tạo dựng theo hình ảnh của Đức Chúa Trời trong chân lý công chính và thánh khiết. 하나님의 형상을 따라 참 의로움과 참 거룩함으로 지으심을 받은 새 사람을 입으십시오. Như vậy, mỗi người trong anh em hãy loại bỏ sự giả dối. Hãy nói thật với người lân cận, vì chúng ta đều là chi thể của nhau. 그러므로 여러분은 거짓을 버리고 각각 자기 이웃과 더불어 참된 말을 하십시오. 우리는 서로 한 몸의 지체들입니다. Khi anh em nóng giận, thì đừng phạm tội, đừng căm giận cho đến lúc mặt trời lặn. 화를 내더라도 죄를 짓는 데까지 이르지 않도록 하십시오. 해가 지도록 노여움을 품고 있지 마십시오. Đừng tạo một cơ hội nào cho ma quỷ. 악마에게 틈을 주지 마십시오. Kẻ quen trộm cắp, đừng trộm cắp nữa. Nhưng thà chịu khó, tự tay mình làm việc lương thiện, để có thể giúp đỡ người thiếu thốn thì hơn. 도둑질하는 사람은 다시는 도둑질하지 말고 수고를 하여 제 손으로 떳떳하게 벌이를 하십시오. 그리하여 오히려 궁핍한 사람들에게 나누어 줄 것이 있게 하십시오. Chớ có một lời độc ác nào ra từ miệng anh em. Nhưng khi đáng nói, hãy nói những lời tốt đẹp, có tính xây dựng, để đem ơn phước đến cho người nghe. 나쁜 말은 입 밖에 내지 말고 덕을 세우는 데에 필요한 말이 있으면 적절한 때에 해서 듣는 사람에게 은혜가 되게 하십시오. Anh em chớ làm buồn Đức Thánh Linh của Đức Chúa Trời, vì trong Ngài, anh em được ấn chứng cho đến ngày cứu chuộc. 하나님의 성령을 슬프게 하지 ma십시오. 여러분은 성령 안에서 구속의 날을 위하여 인치심을 받았습니다. Hãy loại bỏ khỏi anh em những sự cay đắng, phẫn nộ, tức giận, la lối, lăng mạ, cùng mọi điều hiểm độc. 모든 악독과 격정과 분노와 소란과 욕설은 모든 악의와 함께 내버리십시오. Hãy cư xử với nhau cách nhân từ và dịu dàng, tha thứ nhau như Đức Chúa Trời đã tha thứ anh em trong đấng Christ vậy. 서로 친절히 대하며 불쌍히 여기며 하나님께서 그리스도 안에서 여러분을 용서하신 것과 같이 서로 용서하십시오. Ê-phê-sô chương 5. 에베소서 5장. Vậy, anh em hãy trở nên những người bắt chước Đức Chúa Trời, như các con yêu dấu của Ngài. 그러므로 여러분은 사랑을 받는 자녀답게 하나님을 본받는 사람이 되십시오. Hãy bước đi trong tình yêu thương, như đấng Christ đã yêu thương chúng ta, xả thân Ngài vì chúng ta, như một lễ vật và sinh tế tỏa ngát hương thơm, dâng lên Đức Chúa Trời. 그리스도께서 여러분을 사랑하셔서 우리를 위하여 하나님 앞에 향기로운 예물과 제물로 자기 몸을 내어주신 것과 같이 여러분도 사랑으로 살아가십시오. Còn sự gian dâm và mọi điều bất khiết hoặc tham lam thì không được nói đến giữa anh em. Như vậy mới xứng đáng là các thánh đồ. 음행이나 온갖 더러운 행위나 탐욕은 그 이름조차도 여러분의 입에 담지 마십시오. 그렇게 하는 것이 성도에게 합당합니다. Đừng nói những lời tục tĩu, nhảm nhí, thô bỉ là những điều không thích hợp. Tốt hơn nên dâng lời cảm tạ Chúa. 더러운 말과 어리석은 말과 상스러운 농담은 여러분에게 어울리지 않습니다. 오히려 여러분은 감사에 찬 말을 하십시오. Anh em phải biết rõ rằng kẻ gian dâm, bất khiết hay tham lam là thờ thần tượng. Không một ai được thừa hưởng cơ nghiệp trong vương quốc của đấng Christ và của Đức Chúa Trời. 여러분은 이것을 확실히 알아두십시오. 음행하는 자나 행실이 더러운 자나 탐욕을 부리는 자는 우상 숭배자여서 그리스도와 하나님의 나라를 상속받을 몫이 없습니다. Đừng để ai lấy những lời dỗng tuếch, lừa dối anh em. Chính vì những điều này mà cơn thịnh nộ của Đức Chúa Trời đổ xuống dòng dõi không vâng phục. 여러분은 아무에게도 헛된 말로 속아 넘어가지 마십시오.
이런 일 때문에 하나님의 진노가 순종하지 않는 사람들에게 내리는 것입니다. Vì vậy, đừng thông đồng với họ. 그러므로 여러분은 그런 사람들과 짝하지 마십시오. Trước kia, anh em là bóng tối, nhưng bây giờ trong Chúa, anh em là ánh sáng. Hãy bước đi như các con của ánh sáng. 여러분이 전에는 어둠이었으나 지금은 주님 안에서 빛입니다. 빛의 자녀답게 사십시오. Vì trái của ánh sáng là mọi điều nhân từ, công chính và chân thật. 빛의 열매는 모든 선과 의와 진실에 있습니다. Hãy xét xem điều gì đẹp lòng Chúa. 주님께서 기뻐하시는 일이 무엇인지를 분별하십시오. Đừng tham dự vào những công việc vô ích của sự tối tăm, tốt hơn nên của trách chúng. 여러분은 열매 없는 어둠의 일에 끼어들지 말고 오히려 그것을 폭로하십시오. Vì dù chỉ nói đến những gì họ làm một cách lén lút, cũng đã xấu hổ rồi. 그들이 몰래 하는 일들은 말하기조차 부끄러운 것들입니다. Nhưng tất cả những gì được phơi bày dưới ánh sáng đều được sáng tỏ. Vì bất cứ điều gì đã được sáng tỏ đều là ánh sáng. 빛이 폭로하면 모든 것이 드러나게 됩니다. 드러나는 것은 다 빛입니다. Vì thế, có lời phán rằng, hỡi người đang ngủ, hãy thức dậy, hãy vùng dậy từ giữa những người chết, thì Đấng Christ sẽ chiếu sáng ngươi. 그러므로 잠자는 사람아 일어나라. 죽은 사람 가운데서 일어서라. 그리스도께서 너를 환히 비추어 주실 것이다 하는 말씀이 있습니다. Vậy, hãy xem xét cẩn thận về cách sống của anh em. Đừng sống như người dại dột, nhưng sống như người khôn ngoan. 그러므로 여러분은 어떻게 살아가야 할지를 살피십시오. 지혜롭지 못한 사람처럼 살지 말고 지혜로운 사람답게 살아야 합니다. Hãy tận dụng thì giờ, vì những ngày là xấu. 세월을 아끼십시오. 때가 악합니다. Vì vậy, đừng trở nên như người dại dột, nhưng phải hiểu rõ thế nào là ý muốn của Chúa. 그러므로 어리석은 자가 되지 말고 주님의 뜻이 무엇인지를 깨달으십시오. Đừng say rượu, vì say sưa dẫn đến buông tuồng, nhưng phải đầy dẫy Thánh Linh. 술에 취하지 마십시오. 거기에는 방탕이 따릅니다. 성령의 충만함을 받으십시오. Hãy dùng thi thiên, thánh ca và những linh khúc mà đối đáp với nhau. Hãy hết lòng ca hát, chúc tụng Chúa. 시와 찬미와 신령한 노래로 서로 화답하며 여러분의 가슴으로 주님께 노래하며 찬송하십시오. Trong mọi việc, hãy luôn nhân danh Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ mà dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha. 모든 일에 언제나 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 하나님 아버지께 감사를 드리십시오. Vì kính sợ Đấng Christ, hãy thuận phục nhau. 여러분은 그리스도를 두려워하는 마음으로 서로 순종하십시오. Hỡi người làm vợ, hãy thuận phục chồng như thuận phục Chúa. 아내 되니 여러분, 남편에게 하기를 주님께 하듯 하십시오. Vì chồng là đầu vợ, cũng như Đấng Christ là đầu hội thánh. Hội thánh là thân thể Ngài, và chính Ngài là cứu Chúa của hội thánh. 그리스도께서 교회의 머리가 되심과 같이 남편은 아내의 머리가 됩니다. 바로 그리스도께서는 몸의 구주이십니다. Vậy nên, như hội thánh thuận phục Đấng Christ thể nào, thì vợ cũng phải thuận phục chồng trong mọi sự thể ấy. 교회가 그리스도께 순종하듯이 아내도 모든 일에 남편에게 순종해야 합니다. Hỡi người làm chồng, hãy yêu vợ mình như Đấng Christ đã yêu hội thánh, xả thân vì hội thánh. 남편 되니 여러분, 아내를 사랑하기를 그리스도께서 교회를 사랑하셔서 교회를 위하여 자신을 내주심 같이 하십시오. Để thánh hóa hội thánh, sau khi dùng nước và lời Ngài thanh tẩy hội thánh. 그리스도께서 그렇게 하신 것은 교회를 물로 씻고 말씀으로 깨끗하게 하여서 거룩하게 하시려는 것이며 Nhằm trình diện trước mặt Ngài
một hội thánh vinh hiển, không vết, không nhăn, không gì giống như vậy, nhưng thánh sạch và toàn hảo. 티나 주름이나 또 그와 같은 것들이 없이 아름다운 모습으로 교회를 자기 앞에 내세우시려는 것이며 교회를 거룩하고 흠이 없게 하시려는 것입니다. Cũng vậy, chồng phải yêu vợ như chính thân mình. Ai yêu vợ là yêu chính mình. 이와 같이 남편도 아내를 자기 몸과 같이 사랑해야 합니다. 자기 아내를 사랑하는 것은 곧 자기를 사랑하는 것입니다. Vì không hề có người nào ghét chính thân mình, nhưng nuôi nấng, chăm sóc nó như đấng Christ đối với hội thánh. 자기 육신을 미워한 사람은 없습니다. 누구나 자기 육신을 먹여 살리고 돌보기를 그리스도께서 교회를 그렇게 하시듯이 합니다. Vì chúng ta là các chi thể của thân Ngài. 우리는 그리스도의 몸의 지체입니다. Chính vì lý do này, người nam sẽ lìa cha mẹ mà gắn bó với vợ mình, và cả hai trở nên một thịt. 그러므로 사람이 부모를 떠나 자기 아내와 합하여 그 둘이 한 몸이 되는 것입니다. Sự mầu nhiệm này thật cao sâu. Tôi muốn nói đến đấng Christ và hội thánh. 이 비밀은 큽니다. 나는 그리스도와 교회를 두고 이 말을 합니다. Thế thì mỗi người trong anh em phải yêu vợ mình như chính mình, còn vợ thì phải kính trọng chồng. 그러므로 여러분도 각각 자기 아내를 자기 몸같이 사랑하고 아내도 자기 남편을 존중하십시오. Ê-phê-sô chương 6. 에베소서 6장. Hỡi những người làm con, hãy vâng lời cha mẹ mình trong Chúa, vì đây là điều phải lẽ. 자녀되니 여러분, 주 안에서 여러분의 부모에게 순종하십시오. 이것이 옳은 일입니다. Hãy hiếu kính cha mẹ ngươi, ấy là điều răn thứ nhất, có kèm theo lời hứa. 내 부모를 공경하라고 하신 계명은 약속이 딸려 있는 첫째 계명입니다. Để ngươi được phước và được sống lâu trên đất. 내가 잘 되고 땅에서 오래 살 것이다 하신 약속입니다. Hỡi những người làm cha, đừng làm cho con cái mình tức giận, nhưng hãy nuôi nấng chúng trong kỷ luật và sự khuyên dạy của Chúa. 또 아버지 되니 여러분, 여러분의 자녀를 노엽게 하지 말고 주님의 훈련과 훈계로 기르십시오. Hỡi những người nô lệ, hãy run sợ, lấy lòng thành thật, vâng phục người chủ trần gian, như vâng phục đấng Christ. 종으로 있느니 여러분, 두려움과 떨림과 성실한 마음으로 육신의 주인에게 순종하십시오. 그리스도께 하듯이 해야 합니다. Không phải chỉ vâng phục trước mặt, như những kẻ muốn được lòng người, mà như những nô lệ của đấng Christ, hết lòng thực hiện ý muốn Đức Chúa Trời. 사람을 기쁘게 하는 자들처럼 눈가림으로 하지 말고 그리스도의 종답게 진심으로 하나님의 뜻을 실천하십시오. Hãy phục vụ với nhiệt tâm như phục vụ Chúa, chứ không phải phục vụ người ta. 사람에게가 아니라 주님께 하듯이 기쁜 마음으로 섬기십시오. Vì biết rằng, bất luận nô lệ hay tự do, mỗi người sẽ nhận được phần thưởng từ Chúa, tùy việc tốt mình đã làm. 선한 일을 하는 사람은 종이든지 자유인이든지 각각 그 갚음을 주님께로부터 받게 됨을 여러분은 아십시오. Hỡi người làm chủ, hãy đối xử với các nô lệ của mình cùng một cách ấy, đừng đe dọa họ, vì biết rằng cả họ lẫn anh em đều có cùng một chủ ở trên trời, và Ngài không thiên vị ai hết. 주인 되니 여러분, 종들에게 이와 같이 대하고 위협을 그만두십시오. 그들의 주님이시요 여러분의 주님이신 분께서 하늘에 계시다는 것과 주님께서는 사람을 차별하여 대하지 않으신다는 것을 여러분은 아십시오. Cuối cùng, anh em phải mạnh mẽ trong Chúa và nhờ sức toàn năng của Ngài. 끝으로 말합니다. 여러분은 주님 안에서 그분의 힘찬 능력으로 굳세게 되십시오. Hãy trang bị mọi khí giới của Đức Chúa Trời, để anh em có thể đứng vững, chống lại các mưu kế của ma quỷ.
악마의 관계에 맞설 수 있도록 하나님이 주시는 온몸을 덮는 갑옷을 입으십시오. Vì chúng ta chiến đấu, không phải chống lại thịt và máu, nhưng chống lại các quyền thống trị, các thế lực, các kẻ nắm quyền bá chủ thế giới mờ tối này, và các thần sứ ở các nơi trên trời. 우리의 싸움은 인간을 적대자로 상대하는 것이 아니라 통치자들과 권세자들과 이 어두운 세계의 지배자들과 하늘에 있는 악한 영들을 상대로 하는 것입니다. Vì vậy, hãy trang bị mọi khí giới của Đức Chúa Trời, để trong ngày tai họa, anh em có thể chống cự lại, và khi chiến thắng mọi sự rồi, anh em được đứng vững vàng. 그러므로 하나님이 주시는 무기로 완전히 무장하십시오. 그래야만 여러분이 악한 날에 이 적대자들을 대항할 수 있으며 모든 일을 끝낸 뒤에 설 수 있을 것입니다. Vậy, hãy đứng vững, đeo thắt lưng bằng chân lý, mặc áo giáp công chính. 그러므로 여러분은 진리의 허리띠로 허리를 동이고 정의의 가슴마기로 가슴을 가리고 버티어 서십시오. Mang giày bằng sự sẵn sàng của tin lành bình an. 발에는 평화의 복음을 전할 차비를 하십시오. Luôn luôn dùng đức tin làm thuẫn. Nhờ đó anh em có thể dập tắt được mọi tên lửa của ma quỷ. 이 모든 것에 더하여 믿음의 방패를 손에 드십시오. 그것으로써 여러분은 악한 자가 쏘는 모든 불화살을 막아 꺼버릴 수 있을 것입니다. Hãy đội mũ của sự cứu rỗi và cầm gươm của Thánh Linh là lời Đức Chúa Trời. 그리고 구원의 투구를 받고 성령의 검, 곧 하나님의 말씀을 받으십시오. Hãy thường xuyên dùng mọi lời khẩn nguyện, nài xin mà cầu nguyện trong Thánh Linh. Để đạt mục tiêu này, hãy kiên trì, tỉnh thức và cầu nguyện cho tất cả các thánh đồ. 온갖 기도와 간구로 언제나 성령 안에서 기도하십시오. 이것을 위하여 늘 깨어서 끝까지 참으면서 모든 성도를 위하여 간구하십시오. Cũng xin cầu nguyện cho tôi, để khi tôi mở miệng, Chúa cho tôi sứ điệp, và tôi dạn dĩ công bố sự mầu nhiệm của tin lành. 또 나를 위하여 기도하기를 내가 입을 열 때에 하나님께서 말씀을 주셔서 담대하게 복음의 비밀을 알릴 수 있게 해달라고 하십시오. Vì tin lành ấy, tôi là sứ giả trong xiềng xích. Xin hãy cầu nguyện, để tôi có thể dạn dĩ công bố tin lành ấy, như tôi phải nói. 나는 사슬에 매여 있으나 이 복음을 전하는 사신입니다. 이런 형편에서도 내가 마땅히 해야 할 말을 담대하게 말할 수 있게 기도하여 주십시오. Để anh em cũng biết được hiện tại tôi ra sao và đang làm gì, thì Tychicơ, người anh em yêu dấu, và người phục vụ trung thành trong Chúa, sẽ thuật mọi sự cho anh em. 사랑하는 형제이며 주님 안에서 진실한 일꾼인 두기고가 내가 지내는 형편과 내가 하고 있는 일과 그 밖의 모든 것을 여러분에게 알릴 것입니다. Tôi phái anh ấy đến với anh em, nhằm mục đích để anh em biết tình cảm của chúng tôi ra sao, và để khích lệ lòng anh em. 우리의 사정을 알리고 또 여러분의 마음을 위로하게 하려고 나는 그를 여러분에게 보냅니다. Cầu xin sự bình an, tình yêu thương và đức tin từ Đức Chúa Trời là Cha và từ Chúa là Đức Chúa Giêsu Christ ở với anh em. 아버지 하나님과 주 예수 그리스도께서 성도들에게 평화를 내려주시고 믿음과 더불어 사랑을 베풀어 주시기를 빕니다. Cầu xin ân điển ở với tất cả những người yêu mến Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ bằng tình yêu bất diệt. 우리 주 예수 그리스도를 변함없이 사랑하는 모든 사람에게 은혜가 있기를 빕니다.